Rồi, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Biết Là Xa. Thì năm nay tỉnh Tiền Giang bắn pháo hoa ở 6 điểm nha các bạn. Bao gồm thành phố Mỹ Tho nè, thị xã Cây Lậy, thị xã Gò Công, huyện Chợ Gạo, huyện Gò Công Tây và huyện Cái Ba. Hiện tại thì mình đang có mặt ở đường Hoa Xuân, thị xã Gò Công, nơi chuẩn bị bắn pháo hoa tầm thấp. Mình nghe nói bắn khoảng 15 phút thì phải. Như các bạn có thể thấy thì mọi người đang chờ đợi tới thời khắc đón giao thừa cũng như xem pháo hoa năm nay bắn có đẹp hơn năm ngoái hay không. Không khí tại đây đang rất là vui tươi và náo nhiệt các bạn. Như các bạn có thể thấy, tại khu vực trước cổng Hội Xuân thị xã Gò Công đang có rất nhiều bạn trẻ chọn làm nơi xem pháo hoa đêm nay. Ở đây thì xem rất gần với nơi bắn các bạn, nên sẽ khá là mỏi cổ khi ngước lên nhìn. Cho nên có nhiều bạn đã chọn ngồi xem ở khu vực xung quanh công viên Ba Chiến Sĩ, cách đây cũng vài chục mét thôi các bạn. Xích đẳng chứ. Đỏ quá. Ý, hình như người ta bắn pháo hoa rồi các bạn, chạy vô coi. Trời ơi, đi xe bắn pháo hoa mà mạnh ai cũng móc điện thoại là quay hết các bạn. Cũng như đâu có kiểu như đâu có xem trực tiếp đâu, xem qua màn hình điện thoại chứ không phải xem trực tiếp. Rồi, mạnh ai nấy quay.
Bạn nào mà chọn vô trong hội sưng các bạn xem á, trời ơi đứng đây nhìn lên cô bắn pháo bông mỏi cổ dữ lắm. Thấy không? Đứng mà vừa những ai mà vừa cầm điện thoại quay mà vừa xem nữa càng mỏi cổ dữ nữa. Lớp nào mà vừa cầm điện thoại, lớp nào ngước nhìn lên cao nữa mới ngặt người vậy đó. Thà các bạn đứng xa xa, các bạn đứng xa xa ở đây các bạn coi, nó đỡ mỏi cổ hơn là các bạn vô ở trong hội sưng nè, các bạn nhìn ngước lên mỏi cổ dữ lắm.
Rồi xong tàn tẹt. Vậy là pháo hoa bắn 15 phút với bạn, khoảng 15 phút. Rồi, giờ đông nghẹt người đi ra kìa. Thôi để chờ một xíu nữa đi ra các bạn ơi, đông nghẹt à. Rồi đông nghẹt luôn các bạn, chắc để quay lại chỗ này coi có gì để quay cho bạn xem không. Từ từ đi ra chứ giờ đi ra nhích biết chừng nào đi ra tới chỗ giữ xe. Khu vực này là khu vực sống ảo mạnh nhất luôn các bạn. Tuy là hoa giả nhưng mà lên hình đẹp lắm các bạn. Đó, buổi sáng các bạn, buổi sáng sớm á là đây chụp hình đẹp dữ lắm. Rồi thôi chắc mình cũng xin kết thúc cái video này tại đây. Chúc các bạn và gia đình ăn Tết vui vẻ và tràn ngập niềm vui. Nếu cảm thấy thích video của mình, các bạn nhớ bấm like và chia sẻ video. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký giúp mình nhé, để luôn nhận được các video mới nhất của kênh Biết Là Xe. Rồi, chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.